Tiếng gõ cửa vang lên rồi im bặt. Không có tiếng bước chân lại gần, không có tiếng mở khóa. Từ sau cánh cửa sắt khép kín, một giọng đàn ông vọng ra, đứt quãng và hoảng loạn. Đừng đánh, đừng đánh. Người đứng ngoài hành lang ấy khựng lại. Anh gọi tên bạn mình, không ai trả lời. Vài giây sau, tiếng nhạc bên trong bật lên, mỗi lúc một lớn hơn, như thể đang cố lấp đi một âm thanh khác. Anh đứng đó thêm một lúc, rồi bỏ đi. Tự nhủ có lẽ hai người trong căn hộ chỉ đang cãi nhau như những lần trước. Anh không biết mình vừa đứng cách một cái chết, đúng một cánh cửa. Chào mừng các bạn đã đến với tập tuần này của series phá án được mang tên Sát nhân xinh đẹp Hồng Kông. Chương 1. Ngày lễ tình nhân ở Đại Hưng. Cánh cửa ấy cuối cùng cũng được mở ra vào 4 ngày sau. Ngày 14 tháng 2 năm 1999, đúng ngày lễ tình nhân. Cảnh sát phá cửa một căn hộ ở tầng 29, khu chung cư Đại Hưng, quận Đồn Môn, Hồng Kông. Người báo cảnh sát là Lưu Chí Thành, 25 tuổi, chính là người đàn ông đã đứng ngoài cánh cửa này nhiều lần trong 4 ngày qua. Anh là bạn thân từ nhỏ của chủ căn hộ. Cùng đi với anh là em trai của chủ nhà, mới 17 tuổi. Cả hai đã không liên lạc được với anh suốt 4 ngày, và ổ khóa cửa vừa bị phát hiện là đã bị thay mới mà không ai trong gia đình này hay biết. Khi cảnh sát phá cửa, thứ đầu tiên đập vào mắt họ là một sự hỗn loạn. Đồ đạc xô lật khắp phòng khách, mùi hôi nồng nặc phủ khắp căn hộ nhỏ. Trên tường có vết máu đã khô sậm màu. Họ lần theo mùi hôi vào phòng ngủ tới một chiếc thùng sắt đặt sát tường. Bên trong là thi thể của Trương Văn Vĩ, 22 tuổi, chủ căn hộ. Hộp sắt được phủ kín bằng muối. Thi thể thiếu mất cánh tay trái và chân trái. Đội khám nghiệm hiện trường làm việc trong im lặng. Máy ảnh chớp liên tục. Mỗi cm vuông của căn phòng ngủ, từ vết máu trên tường tới ổ khóa cửa ra vào, đều được ghi lại trước khi bất kỳ ai được phép chạm vào. Không có thông tin nào rõ rệt, nhưng 3 chi tiết đầu tiên đã đủ để họ bắt đầu dựng lên một bức tranh. Muối không phải là thứ người ta ngẫu nhiên có sẵn một số lượng lớn ở trong nhà. Nó được mang tới với một mục đích rất cụ thể, che mùi phân hủy trong lúc thi thể vẫn còn ở trong căn hộ. Đồng nghĩa với việc thi thể đã ở đó nhiều ngày trước khi bị phát hiện. Thùng sắt không có dấu hiệu bị cạy nắp từ bên ngoài, đồng nghĩa với việc người đặt thi thể vào đó có toàn quyền ra vào căn phòng này. Và phần thi thể bị thiếu không nằm trong nhà, đồng nghĩa với việc ai đó đã chủ động mang nó đi. 3 dấu vết ấy cùng chỉ về một hướng duy nhất: đây không phải là một cuộc đột nhập của người lạ. Trong căn hộ này còn có một người phụ nữ sống chung với Vĩ như vợ chồng dù chưa đăng ký kết hôn. Hiện tại đã không còn có mặt ở đây. Con gái chung của họ, gần 4 tuổi, cũng vậy. Cảnh sát không mất nhiều thời gian để có cái tên đầu tiên trong hồ sơ. Người phụ nữ ấy tên Dịch Bảo Văn, 19 tuổi. Cô là người duy nhất sống cùng Vĩ trong căn hộ này. Cô là người cuối cùng được biết đến là còn ở bên anh. Và giờ cô đang mất tích cùng đứa con. Cảnh sát tuyên bố cô là nghi phạm số 1 trong ngay ngày phát hiện thi thể. Nhưng biết tên một người và tìm ra người đó là hai việc hoàn toàn khác nhau. Dịch Bảo Văn đã biến mất khỏi Đồn Môn, không để lại dấu vết nào khác ngoài một câu hỏi còn treo lơ lửng trong hồ sơ điều tra. Nếu cô không có mặt trong căn hộ suốt 4 ngày kể từ đêm ngày 10 tháng 2, vậy ai là người đã liên tục trả lời mỗi khi Lưu Chí Thành gõ cửa tìm bạn? Câu trả lời không nằm ở hiện trường. Nó nằm trong trí nhớ của chính người đã đứng ngoài cánh cửa đó nhiều lần hơn bất kỳ ai. Chương 2. 4 ngày sau cánh cửa khép. Lời kể của Thành được cảnh sát ghi lại ngay trong ngày đầu tiên điều tra, dần dựng lại một trình tự 4 ngày mà chính anh, đứng ngay bên ngoài cánh cửa, không hề nhận ra chuyện gì xảy ra bên trong. Tối muộn ngày 10 tháng 2, Thành tới thăm bạn như thường lệ. Anh đứng ở ngoài cửa căn hộ tầng 29, chuẩn bị gõ cửa thì nghe thấy tiếng Vĩ vọng ra từ bên trong. Giọng đứt quãng: "Đừng đánh, đừng đánh." Anh gõ cửa, không ai mở. Đây là lần đầu tiên trong 7 lần Thành cố gắng vào căn hộ đó trong 4 ngày tiếp theo. Đứng trên hành lang tầng 29 lúc đó, anh không có cách nào biết được rằng mình đang đứng ngay bên ngoài một hiện trường án mạng đang diễn ra theo từng phút. Lần gõ cửa kế tiếp, Văn trả lời qua khe cửa, giọng căng thẳng: "Cô bảo anh đi đi." Anh không đi, tiếp tục gõ. Từ bên trong, tiếng nhạc bật lớn hơn hẳn mức bình thường. Khi Thành nói mình có hẹn đi uống rượu với Vĩ vào tối đó, Văn hét lên đuổi anh về.
Anh không bỏ cuộc, anh đứng đó một lúc rồi quay lại lần nữa. Lần này viện cớ điện thoại đã hết pin. Lần đó, cửa hé mở. Văn đưa ra một chiếc túi, bên trong là sạc pin điện thoại mà chính Thành từng để quên ở đây trong một lần ghé chơi trước đó. Anh xin vào, cô từ chối, nói Vĩ vừa bị thương ở đầu và chân, không tiện tiếp khách lúc này. Thành gõ cửa mạnh hơn ở những lần sau, có lúc anh đá thẳng vào cánh cửa sắt ở bên ngoài căn hộ. Không có gì thay đổi, Văn luôn ở đó để chặn anh lại, luôn có lý do để giải thích vì sao Vĩ không thể ra ngoài gặp bạn. Và tiếng nhạc trong phòng luôn được vặn to hơn mỗi khi Thành cố gắng lại gần cánh cửa. Âm nhạc ở đây không phải là để giải trí, nó là một bức tường âm thanh dựng lên đúng vào những thời điểm có người đứng ngoài cánh cửa. 4 ngày trôi qua như vậy. Đến ngày thứ 4, không thể chịu đựng sự im lặng bất thường này thêm nữa, Thành gọi cho em trai Vĩ, khi đó mới 17 tuổi. Hai người cùng quay lại căn hộ và phát hiện ổ khóa đã bị thay mới hoàn toàn, một chi tiết mà trước đó không ai trong hai người để ý. Đó là lúc họ gọi cảnh sát. Nhưng tiếng đừng đánh đêm ngày 10 tháng 2 không phải là kết thúc của một vụ ẩu đả nhỏ giữa hai người yêu nhau. Đó là khởi đầu của một chuyện mà không ai trong tòa nhà còn có cơ hội để ngăn lại. Chương 3. Muối và dấu vết. Với thi thể đã được đưa đi khám nghiệm và 2 phần cơ thể còn thiếu, cảnh sát chuyển hướng tìm kiếm sang khu vực xung quanh khu Đại Hưng. Không lâu sau, tại các trạm rác gần đó, họ tìm thấy cánh tay và chân bị thiếu. Mỗi phần được gói riêng trong túi ni lông của một siêu thị gần khu chung cư. Cách gói ghém cẩn thận, tách rời từng phần, cho thấy đây không phải là một hành động hoảng loạn nhất thời, mà là một chuỗi việc được thực hiện nhiều lần, có tính toán, trải dài qua nhiều ngày. Kết quả khám nghiệm tử thi xác định nguyên nhân cái chết của Vĩ là nhiều nhát đâm. 3 mảnh dữ kiện, khóa cửa bị thay ngay sau cái chết, thi thể bị chia tách và phi tang có trình tự. Rồi vết đâm chí mạng được xác nhận qua pháp y, giờ đã ghép thành một trình tự logic hoàn chỉnh. Một người đã chết trong căn hộ đêm ngày 10 tháng 2, người ở lại đã dành 4 ngày sau đó để xử lý hiện trường, ngăn không cho bất kỳ ai, kể cả bạn thân nhất của nạn nhân, bước vào. Với một nghi phạm đã biết tên nhưng không rõ tung tích, cảnh sát đồn Môn buộc phải làm việc với các đồn cảnh sát khác trên khắp Hồng Kông, từ Cửu Long tới đảo Hồng Kông, gửi đi ảnh và thông tin nhận dạng của Văn cùng bé gái đi cùng cô. Cuộc truy lùng Dịch Bảo Văn chính thức được mở rộng ra toàn thành phố. Nhưng cô không hề biến mất một cách hoàn toàn. Đêm ngày 17 tháng 2, 3 ngày sau khi thi thể được tìm thấy, cô gọi điện cho một người bạn trai cũ tên là Lưu Quân Hoa, người cô từng hẹn hò một thời gian ngắn trước khi quay lại với Vĩ. Qua điện thoại, cô thú nhận toàn bộ việc mình đã giết Vĩ, giọng nói hoảng loạn và cầu xin anh giúp đỡ. Hoa cố thuyết phục cô ra đầu thú. Cô từ chối. Đây là khoảnh khắc mà một quyết định cá nhân tình cờ đã làm thay đổi cả hướng đi của cuộc điều tra. Hoa không thể để câu chuyện này dừng lại ở một cuộc gọi riêng tư. Ngay sau khi gác máy, anh báo cảnh sát toàn bộ nội dung cuộc gọi. Vài ngày sau, Văn gọi lại cho Hoa lần nữa. Lần này, theo hướng dẫn của cảnh sát, anh hẹn gặp cô tại một địa điểm đã được sắp đặt sẵn. Nhưng rồi cô không xuất hiện. Không ai biết điều gì đã khiến cô cảm nhận được đây là cái bẫy. Có thể là một linh cảm, có thể là một chi tiết nhỏ trong giọng nói của Hoa. Cánh cửa dẫn tới cô một lần nữa khép lại, ngay khi cảnh sát tưởng như đã chạm tới. Chương 4. Con phố Thượng Hải ở Vượng Giác. Suốt 12 ngày sau đêm ngày 10 tháng 2, Dịch Bảo Văn đã 2 lần chuyển chỗ ở cùng con gái, mỗi lần đều rời đi trước khi cảnh sát kịp khoanh vùng địa điểm. Với một thiếu nữ 19 tuổi, không có nhiều mối quan hệ ngoài bạn học và người thân, việc liên tục thay đổi nơi trú ẩn suốt gần 2 tuần, trong khi vẫn phải chăm một đứa trẻ chưa đầy 4 tuổi, không phải là một điều dễ dàng. Đó cũng chính là lý do khiến người bạn học cũ ở khu Hồ Điệp trở thành mắt xích quan trọng mà cảnh sát để mắt tới. Khoảng 6 giờ sáng ngày 22 tháng 2 năm 1999, cảnh sát cuối cùng cũng ập vào được một căn hộ trên phố Thượng Hải, khu Vượng Giác. Dịch Bảo Văn bị bắt tại chỗ. Con gái cô, chưa đầy 4 tuổi, vẫn ở bên cô, đúng như những ngày cuối cùng trước khi cả hai biến mất khỏi đồn Môn. Gần như cùng lúc, tại khu Hồ Điệp ở đồn Môn, một tổ công tác khác bắt thêm một người phụ nữ 19 tuổi. Đây là bạn học cũ của Văn.
người này bị buộc tội tiếp tay giúp Văn lẩn trốn trong suốt 12 ngày vừa qua. Trong một buổi hỏi cung có ghi hình sau đó do trung sĩ Lý Quân Diệu thực hiện, cảnh sát hỏi Văn vì sao cô lại phân xác nạn nhân. Cô trả lời ngắn gọn: lý do? Không có lý do đặc biệt. Cô khai đã bắt đầu việc đó một cách rời rạc, lúc làm, lúc nghỉ, từ ngày 12 tháng 2, 2 ngày sau cái chết của Vĩ, và tiếp tục trong những ngày kế tiếp, ngay cả khi Thành vẫn đang đứng gõ cửa ở bên ngoài. Khi tin tức về vụ bắt giữ lan ra, có một chi tiết khiến cả những người quen biết Văn từ trước cũng phải sững lại. Bố mẹ ruột của cô, cho tới thời điểm đó, chưa từng biết cô đã có một đứa con gần 4 tuổi. Suốt gần 4 năm, cô đã sống 2 cuộc đời song song. Một cuộc đời là cô nữ sinh mà gia đình vẫn tin tưởng. Một cuộc đời khác là người mẹ trẻ trong căn hộ ở khu Đại Hưng mà không ai trong nhà từng đặt chân tới. Với báo chí, hồ sơ vụ án tưởng như đã khép lại ngay khi còng số 8 được khóa vào tay Văn. Một nghi phạm đã bị bắt, tang vật đã được thu giữ, lời khai ban đầu đã có. Nhưng câu hỏi lớn nhất của vụ án, điều gì đã thực sự xảy ra trong căn hộ vào đêm ngày 10 tháng 2, khiến một thiếu nữ 19 tuổi phải giấu con mình khỏi chính cha mẹ đẻ suốt 4 năm, rồi giấu luôn cả một cái xác trong thùng muối suốt 4 ngày? Đây là câu hỏi vẫn chưa có câu trả lời. Chương 5. Phiên tòa một năm sau. Tháng 2 năm 2000, đúng một năm sau ngày căn hộ ở khu Đại Hưng bị phá cửa, Dịch Bảo Văn, khi đó 20 tuổi, ra hầu tòa tại tòa sơ thẩm tối cao Hồng Kông. Cô bị buộc tội giết người. Đây là tội danh cô đã phủ nhận ngay từ đầu. Lưu Chí Thành là một trong những nhân chứng đầu tiên được gọi lên. Trước bồi thẩm đoàn, anh kể lại đúng những gì đã xảy ra ngoài cánh cửa căn hộ suốt 4 ngày định mệnh. Tiếng đừng đánh anh nghe được vào đêm ngày 10 tháng 2. Những lần Văn từ chối cho anh vào. Và cả chi tiết cô nói Vĩ bị thương ở đầu và chân nên không tiện ra gặp khách. Đây là lần đầu tiên toàn bộ trình tự 4 ngày được thuật lại công khai, không phải qua hồ sơ điều tra nội bộ mà trực tiếp từ người đã đứng ngoài cánh cửa. Trước bồi thẩm đoàn, Văn kể lại câu chuyện chưa từng xuất hiện trên bất kỳ trang báo nào trước đó. Văn kể, cô gặp Vĩ lần đầu vào năm 1994 khi cô mới 15 tuổi. Lúc đó cô tới một quán karaoke ở Đồn Môn thăm một người bạn học làm việc ở đó. Theo lời khai của cô, trong một lần tới nhà ăn chơi cùng nhóm bạn, cô bị anh cưỡng ép. Cô không trình báo việc này với ai. Thay vào đó, theo cách cô mô tả, mối quan hệ giữa hai người dần trở thành một mối tình. Cuối năm 1994, cô phát hiện mình có thai. Vĩ đề nghị phá thai, nhưng bác sĩ cảnh báo điều đó có thể nguy hiểm tới tính mạng vì cô còn quá trẻ. Cô đành giữ lại cái thai. Cho đến tháng 5 năm 1995, cô sinh con gái khi vẫn còn là một học sinh trung học. Ban ngày cô đến trường như bao bạn bè cùng lứa. Tối đến cô tới căn hộ của Vĩ để chăm sóc con, rồi trở về nhà cha mẹ để giữ vỏ bọc một cô nữ sinh bình thường. Sau khi tốt nghiệp, cô chuyển hẳn tới sống cùng Vĩ, nói dối với gia đình rằng mình chỉ thuê nhà ở riêng cho tiện đi làm. Khi anh ấy không nổi nóng thì không tệ, Văn nói trước tòa, giọng run rẩy. Nhưng khi anh ấy nổi nóng, anh ấy trở nên điên cuồng. Mối quan hệ, theo lời cô, ngày càng bạo lực theo thời gian. Đầu năm 1998, cô hẹn hò với một người khác, giấu kín việc mình đã có con và đang sống cùng Vĩ. Nhưng cô đã chủ động chia tay sau vài tháng vì sợ bị phát hiện, dù hai người vẫn giữ liên lạc như bạn bè. Tới tháng 4 năm 1998, cô lại quen một người đàn ông khác. Vĩ bắt đầu nghi ngờ cô ngoại tình. Dù chưa có bằng chứng cụ thể nào trong tay, những cuộc cãi vã giữa hai người ngày một dữ dội hơn, có lúc dẫn tới xô xát. Đêm ngày 10 tháng 2 năm 1999, mọi thứ lên tới đỉnh điểm. Vĩ phát hiện ra Văn ra ngoài cùng một người đàn ông khác tối hôm đó. Anh trở về căn hộ trước cô, rồi khi cô về, anh chất vấn cô về mối quan hệ ngoài luồng. Cuộc chất vấn nhanh chóng biến thành một cuộc hành hung. Văn khai mình chỉ tự vệ. Đây là lúc lời khai của Văn đề cập tới toàn bộ bằng chứng pháp y đã thu thập được từ những lần trước. Nhiều nhát đâm chí mạng được pháp y xác nhận, khóa cửa bị thay ngay sau đó. Thi thể bị phân tách trong suốt 4 ngày tiếp theo bằng chính con dao mà cô đã nhờ Lưu Quân Hoa mua hộ ngay sáng ngày hôm sau, với lý do là dao chặt gà trong nhà đã bị gãy. Sáng đó, cô vẫn đi ăn 2 bữa cơm bình thường cùng Hoa, không để lộ bất kỳ dấu hiệu bất thường nào ra bên ngoài. Công tố viên Peter Cahill gọi đây là một vụ giết người có chủ ý, hoàn toàn không có căn cứ tự vệ.
thẩm phán khi tuyên án nhìn nhận sự việc theo một hướng khác. Dù không có bằng chứng độc lập nào về nguyên nhân trực tiếp châm ngòi cho cuộc tấn công, có vẻ như một cuộc cãi vã dữ dội giữa hai người đã dẫn tới toàn bộ sự việc. Đây là một người phụ nữ trẻ, đang phải một mình nuôi con nhỏ, có thể đang sống trong một mối quan hệ không hạnh phúc kéo dài nhiều năm. Nhưng thẩm phán cũng không bỏ qua điều khiến vụ án trở nên rùng rợn trong mắt công chúng. Dù nguyên nhân khơi mào là gì, kể cả nếu đó thực sự là một hành động tự vệ như lời khai của Văn, cô đã không tìm kiếm bất kỳ sự trợ giúp y tế nào cho Vĩ sau khi anh bị thương. Đó là điều mà theo thẩm phán mới chính là nguyên nhân chủ yếu dẫn tới cái chết của nạn nhân, chứ không phải là bản thân vết thương ban đầu. Bồi thẩm đoàn tuyên Văn trắng án tội giết người, nhưng kết tội cô ngộ sát vì không có đủ căn cứ cho thấy cô có ý định giết Vĩ hoặc gây thương tích nghiêm trọng cho anh ngay từ đầu. Cô còn bị kết thêm một tội danh khác, ngăn cản việc chôn cất hợp pháp thi thể của nạn nhân. Văn không tỏ ra xúc động khi nghe tuyên án, nhưng khi thẩm phán rời phòng xử, cô bật khóc. Tổng án cho cả hai tội danh, 10 năm tù giam. Dịch Bảo Văn ra tù năm 2009 sau khi chấp hành đủ 10 năm án phạt. Cô chọn sống ẩn danh, tránh xa mọi ống kính và từ chối nhận lại con gái, khi đó đã 14 tuổi. Đứa bé từng bị mẹ giấu kín khỏi ông bà ngoại suốt gần 4 năm đầu đời, giờ lớn lên trong trại trẻ mồ côi, rồi được một gia đình khác nhận nuôi. Cô bé bỏ học từ cấp 2, rời nhà năm 15 tuổi, kết giao với những người bạn xấu và dần dần dấn sâu vào ma túy. Ngày 23 tháng 6 năm 2014, cảnh sát chặn giữ cô tại khu Vượng Giác, cách không xa con phố Thượng Hải, nơi mẹ cô từng bị bắt vào 15 năm trước. Trong người cô có hơn 75 gram ma túy đá. Trước tòa, luật sư bào chữa đọc lá thư cô viết gửi thẩm phán xin được khoan hồng. Trong thư có một câu ngắn được chính cô viết ra: "Trước đây, mẹ tôi từng làm điều sai, giờ tới lượt tôi." Cô bị kết án vì tội buôn bán ma túy ở đúng độ tuổi 19, tuổi mà mẹ cô từng gây ra cái chết trong căn hộ ở khu Đại Hưng 15 năm về trước. Hai bản án cách nhau 15 năm, nhưng có lẽ sự việc vào đêm 1 ngày tháng 2 năm đó đã thay đổi bánh xe cuộc đời của một đứa nhỏ. Những hành động ấy vô tình đã đẩy một đứa bé non nớt, ngây thơ vào một tương lai u ám và không có lối thoát, thay vì một mái nhà ấm êm mà vốn dĩ nó thuộc về. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe tập tuần này của series phá án được phát trên kênh Thế giới ngàn lớp.